Chào mừng mọi người đã quay trở lại với Trí tuệ tài chính. Này nhá, hôm nay chúng ta sẽ không nói về bão ngoài trời đâu, mà là một cơn sóng thần tài chính. Một cơn sóng thần thực sự có khả năng đang hình thành, và cái tâm chấn của nó lại đến từ một nơi mà có lẽ là ít ai ngờ tới nhất. Nhật Bản. Đúng vậy, Nhật Bản đấy. Chúng ta thường nghĩ về họ như một biểu tượng của sự ổn định, đúng không? Nhưng mà, ẩn sâu bên dưới cái vẻ ngoài yên bình đó là những áp lực kinh tế cực kỳ lớn và nó có thể sớm tạo ra những cơn địa chấn lan ra toàn thế giới. Chính xác là như vậy. Một câu hỏi lớn được đặt ra là liệu nền kinh tế lớn thứ ba thế giới này có thực sự đang âm thầm châm ngòi cho cuộc khủng hoảng toàn cầu tiếp theo không? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ cái cơ chế đằng sau mối nguy này, xem xét những con số không biết nói dối, và quan trọng nhất nha, là tìm hiểu xem người Việt Nam chúng ta cần làm gì để chuẩn bị. Thôi, bắt đầu ngay nào. Đầu tiên để hiểu được câu chuyện này, chúng ta phải đi thẳng vào gốc rễ của vấn đề. Nó không phải là về robot hay xe hơi đâu, không phải công nghệ hay thương mại gì phức tạp cả. Nó là một thứ đơn giản hơn rất nhiều, đó chính là nợ. Phải nói là Nhật Bản đang ngồi trên một quả bom nợ công, mà quy mô của nó thực sự là chưa từng có trong lịch sử kinh tế hiện đại. Và đây chính là con số mà chúng ta cần phải chú ý, khoảng 260%. Nghe thì có vẻ chỉ là một con số thôi đúng không? Nhưng không, đây là tỷ lệ nợ công trên GDP của Nhật Bản. Để cho dễ hình dung nhé, nó giống như thế này. Giả sử cả nước Nhật làm ra được 100 đồng trong một năm, thì chính phủ của họ đang nợ tới 260 đồng. Một khoản nợ gấp hơn 2 lần rưỡi toàn bộ sức sản xuất của cả một quốc gia. Đây là một con số kỷ lục cao nhất, tôi nhắc lại là cao nhất, trong tất cả các nước phát triển trên thế giới. Nhìn vào biểu đồ này, thì mọi người sẽ thấy ngay mức độ khủng của vấn đề nó như thế nào. Đấy, mọi người thấy không? Cột của Nhật Bản, nó vươn cao hơn hẳn so với Mỹ hay là cả khối Liên minh châu Âu. Gánh nặng nợ của họ đúng là một trường hợp ngoại lệ khổng lồ. Mà thật ra trong nhiều thập kỷ qua, họ vẫn sống chung với lũ được, họ vẫn kiểm soát được quả này. Lý do là nhờ lãi suất gần như bằng không, và một điều cực kỳ quan trọng, đó là phần lớn nợ này là do chính người Nhật, các tổ chức của Nhật nắm giữ. Nhưng, câu hỏi là, điều gì sẽ xảy ra khi cái nền tảng vững chắc đó bắt đầu lung lay? Và đây chính là cái nút thắt của câu chuyện, là lúc mà vấn đề nội bộ của Nhật Bản có nguy cơ trở thành một cơn bão càn quét khắp toàn cầu. Cái cơ chế của nó giống như một dòng sông tài chính khổng lồ. Một dòng sông tiền tệ đã âm thầm chảy theo một hướng duy nhất suốt hàng chục năm qua. Và bây giờ, nó đang đứng trước nguy cơ đảo chiều, mà đảo chiều một cách cực kỳ đột ngột. Để hiểu tại sao nó lại đảo chiều, chúng ta cần làm quen với một thuật ngữ, nghe thì có vẻ hơi chuyên môn một chút, nhưng thực ra rất dễ hiểu, đó là carry trade. Bây giờ nhé, cứ tưởng tượng là chúng ta có thể vay tiền với lãi suất gần bằng 0%, gần như là đi vay không mất lãi luôn. Vậy chúng ta sẽ làm gì với số tiền đó? Chắc chắn rồi, chúng ta sẽ không để yên nó trong túi đúng không? Chúng ta sẽ mang nó đi đầu tư ở những nơi khác có lãi suất cao hơn nhiều, ví dụ như là mua cổ phiếu ở Mỹ này, mua cổ phiếu châu Âu, hay thậm chí là đầu tư vào bất động sản ở các thị trường đang phát triển. Thì đó, trong suốt nhiều năm trời, các nhà đầu tư, các quỹ lớn trên thế giới đã làm chính xác cái việc này với đồng yên Nhật. Họ đã vay yên giá rẻ và bơm hàng nghìn tỷ đô la vào khắp các thị trường tài chính trên toàn thế giới. Và đây chính là cái kíp nổ của quả bom, là cơ chế của cơn địa chấn sắp tới. Chuyện gì xảy ra khi Ngân hàng Trung ương Nhật Bản không thể giữ lãi suất thấp mãi được nữa và họ bắt đầu tăng lãi suất? Ngay lập tức, chi phí để vay đồng yên sẽ tăng vọt, nó không còn rẻ nữa. Và điều này sẽ buộc các nhà đầu tư trên toàn thế giới phải làm một việc duy nhất, một cách gần như là đồng loạt, đó là bán tháo tài sản. Họ phải bán tất cả những gì họ đã mua bằng tiền yên vay được, từ cổ phiếu ở New York, trái phiếu ở Frankfurt, bất động sản ở khắp nơi. Để làm gì? Để mua lại đồng yên và trả nợ. Mọi người thử tưởng tượng xem, khi hàng nghìn tỷ đô la đồng loạt bị rút ra khỏi các thị trường, nó sẽ tạo ra một cú sốc thanh khoản, một cú hút tiền khổng lồ trên quy mô toàn cầu. Đó, tâm chấn của cơn bão nằm ở chính chỗ đó. Và câu chuyện này không còn là lý thuyết suông nữa đâu, nó đang thực sự diễn ra rồi. Mọi người hãy nhìn vào cái biểu đồ này.
Đây là lợi suất trái phiếu chính phủ Nhật Bản kỳ hạn 10 năm, một chỉ số cực kỳ quan trọng. Nó đã bắt đầu tăng. Nó đã di chuyển từ cái mức gần như là 0% trong nhiều năm, giờ đã lên tới khoảng 1,64%. Đây chính là cái dấu hiệu đầu tiên. Một tín hiệu cảnh báo rằng cái môi trường tiền rẻ cho carry trade tồn tại suốt bao năm qua đang dần biến mất, áp lực đang ngày một lớn dần. Vậy thì, tất cả những chuyện vĩ mô ở tận Nhật Bản này, nó có ý nghĩa gì với chúng ta ở Việt Nam? Khi một cơn bão tài chính có nguy cơ ập đến, thì việc chuẩn bị nó không còn là một sự lựa chọn nữa, mà nó là điều bắt buộc. Bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau xem xét một vài chiến lược cụ thể, những việc mà chúng ta có thể làm ngay từ bây giờ. Đầu tiên là về chuyện đầu tư vào bất động sản. Ai cũng biết là trong biến động thì có cơ hội. Nhưng mà phải nhấn mạnh là rủi ro lúc này là cực kỳ lớn. Dù là mọi người đang có ý định đầu tư vào đồng yên hay là mua bất động sản ở Nhật Bản, thì hãy nhớ lấy một quy tắc vàng này. Tuyệt đối không được vay tiền đồng hoặc đô la Mỹ để mua tài sản bằng yên, trừ khi thu nhập của mình cũng là bằng yên. Tại sao ư? Vì đó là con đường nhanh nhất dẫn đến lỗ kép, tức là vừa lỗ vì tài sản giảm giá, vừa lỗ vì tỷ giá thay đổi bất lợi. Đây là một cái rủi ro mà tôi dám chắc là rất ít người có thể chịu được nổi đâu. Thứ hai là chiến lược cho những ai đang lao động và làm việc tại Nhật. Nếu đồng yên mạnh lên, thì đây có thể là một tin tốt, vì giá trị tiền tiết kiệm gửi về nhà sẽ tăng lên. Tuy nhiên, nguyên tắc cốt lõi ở đây vẫn không thay đổi, đó là phải đa dạng hóa. Đừng bao giờ bỏ hết trứng vào một giỏ, đừng để toàn bộ tương lai tài chính của mình phụ thuộc vào duy nhất đồng yên hay thị trường Nhật Bản. Hãy cố gắng xây dựng một quỹ dự phòng bằng tiền Việt hoặc đô la Mỹ. Và có một điều luôn luôn đúng trong bất kỳ hoàn cảnh biến động nào, đó là khoản đầu tư an toàn và sinh lời cao nhất chính là đầu tư vào kỹ năng và kiến thức cho chính bản thân mình. Và cuối cùng, có một điều này chúng ta cần phải nhớ. Chúng ta không thể kiểm soát được Ngân hàng Trung ương Nhật Bản, cũng không thể điều khiển được các dòng vốn khổng lồ trên toàn cầu. Nhưng, có một thứ chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát, đó chính là sự chuẩn bị của bản thân. Hiểu rõ rủi ro không phải là để chúng ta hoảng sợ, mà là để chúng ta có những hành động khôn ngoan hơn. Vậy, câu hỏi cuối cùng đặt ra cho tất cả chúng ta là liệu chúng ta đã thực sự sẵn sàng để đối mặt với những con sóng sắp tới hay chưa? Đầu tư là trí tuệ không phải may mắn. Xin chào và hẹn gặp lại quý khán giả vào video tiếp theo.